Xin chào mọi người đã đến với góc nhỏ của Đỗ Nguyên. Mình làm kênh này để chia sẻ kiến thức sách vở văn chương và một số kinh nghiệm cá nhân trong học tập và công việc. Hy vọng có thể giúp ích được cho các anh chị và các bạn. Cảm ơn tất cả mọi người đã ghé thăm kênh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với quyển sách khoa học mang tên Những tù nhân của địa lý của tác giả Tim Marshall. Tác giả Tim Marshall là ký giả người Anh với hơn 25 năm kinh nghiệm về tin tức đối ngoại. Ngoài vai trò ký giả và biên tập viên, Tim Marshall còn là nhà bình luận khách mời về các sự kiện thế giới của BBC, Sky News. Quyển sách Prisoners of Geography là một trong 5 cuốn sách của ông đều nằm trong danh sách bán chạy của The New York Times và được xuất bản ra rất nhiều thứ tiếng. Những tù nhân của địa lý trong loạt sách của tác giả Tim Marshall bao gồm 3 quyển còn lại đã được xuất bản ở Việt Nam, đó là: thứ nhất, Chia rẽ, tại sao chúng ta đang sống trong thời đại của những bức tường; thứ hai, Tương lai của địa lý, và quyển thứ ba là Chết cho màu cờ, quyền lực và chính trị của những lá cờ. Loạt sách này đều được viết dựa trên lý thuyết địa chính trị Geopolitics. Trong đó, địa chính trị là lĩnh vực nghiên cứu về tác động của các yếu tố địa lý tới hành vi của các quốc gia và quan hệ quốc tế. Cụ thể, địa chính trị xem xét việc các yếu tố như vị trí địa lý, khí hậu, tài nguyên thiên nhiên, dân số hay địa hình tác động như thế nào tới chính sách đối ngoại của các quốc gia và vị thế của quốc gia đó trong hệ thống quốc tế. Khái niệm địa chính trị lần đầu tiên được sử dụng bởi nhà khoa học chính trị người Thụy Điển Robert Steigenlin vào năm 1899. Sau đó được tiếp tục phát triển bởi nhiều nhà khoa học nổi tiếng cho đến hiện nay. Bên cạnh địa chính trị, chúng ta có những lý thuyết khác lấy địa lý làm trung tâm như địa văn hóa, địa lịch sử. Những tù nhân của địa lý sẽ làm người đọc liên tưởng đến loạt sách Súng, Vi trùng và thép của Jared Diamond, cũng lấy địa lý để giải thích cho nhiều vấn đề. Nhưng tác giả Tim Marshall tập trung vào chính trị chứ không phải lịch sử hay văn hóa như tác giả Jared Diamond. Cho nên, quyển sách Những tù nhân của địa lý sẽ cô đọng và đơn giản hơn bởi vì lượng kiến thức mà sách cung cấp không quá nhiều. Tuy nhiên, lời khuyên đầu tiên khi đọc quyển sách này là bạn phải cần một bản đồ thế giới hoặc một quả địa cầu. Đối với những ai chưa thể thuộc được vị trí địa lý của các quốc gia và vùng lãnh thổ, thì đó là điều bắt buộc. Bởi vì bạn có thể sẽ bị rối loạn trong việc xác định vị trí vùng đất mà sách đang muốn nói đến ở đâu. Những tù nhân của địa lý bao gồm 10 chương, một lời giới thiệu và một kết luận với độ dài hơn 400 trang. Nhìn chung, đây là một quyển sách vừa đủ với một lượng kiến thức phổ thông cơ bản, không có quá nhiều thuật ngữ chuyên sâu, nhưng vẫn nhấn mạnh được những vấn đề quan trọng một cách xúc tích, giúp người đọc theo dõi mọi thứ dễ dàng, đương nhiên nếu có bản đồ trong tay. Hầu như mọi vấn đề chính trị quan trọng trên thế giới đều được đề cập trong sách, như việc tranh chấp ở Ấn Độ và Pakistan, mâu thuẫn của các nước Đông Bắc Á, vấn đề Nga và các nước châu Âu, lục địa châu Phi, cường quốc Hoa Kỳ. Mọi chính sách đối ngoại và chiến lược chính trị của các quốc gia đều được nhìn bằng góc độ địa lý. Tác giả đã khẳng định trong sách rằng các nhân tố địa lý vốn đã góp phần xác định lịch sử đa phần sẽ tiếp tục xác định tương lai của chúng ta, và cho rằng địa lý vẫn luôn luôn là một loại nhà tù định nghĩa một quốc gia là gì hoặc có thể là gì, và là một nhà tù mà các nhà lãnh đạo thế giới thường phải nỗ lực để thoát ra. Trong kỷ nguyên toàn cầu hóa hiện nay, việc bị chi phối bởi địa lý có thể được giảm nhẹ nhưng sẽ không bao giờ biến mất. Bằng chứng hiện hữu thực tế chính là cuộc chiến tranh Nga và Ukraine hiện giờ. Một cuộc chiến tương tự như Phần Lan đã từng xảy ra. Sau đó, đất nước này đã phải thực hiện một chính sách đối ngoại thông thái hơn. Điều này đã được đề cập trong quyển sách Biến động của tác giả Jared Diamond. Cả hai bên tham chiến đều phải trả giá đắt,
đặc biệt là người dân vô tội. Lịch sử luôn có những bài học quý giá và có thể sẽ lặp lại nếu chúng ta không rút ra được những kinh nghiệm xương máu. Quyển sách Những tù nhân của địa lý phân chia các chương theo mỗi quốc gia lớn như Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, hoặc những vùng đất như Bắc Cực, Trung Đông. Bởi vì mô tả thế giới quá rộng, cho nên sẽ không đi sâu vào từng quốc gia nhỏ hoặc các vùng không có vị trí chiến lược quan trọng, tác động hoặc chịu ảnh hưởng quá nhiều từ thế giới như Việt Nam hay các quần đảo ở Nam Cực. Có thể nói, quyển sách là một sự tổng hợp những lý giải từ nhiều quyển sách chi tiết hơn. Cho nên, nếu bạn muốn tìm kiếm một quyển địa chính trị chuyên sâu về Trung Quốc, Hoa Kỳ hoặc Nga, thì đây không phải là một lựa chọn sẽ khiến bạn mãn nguyện. Sau đây, xin mời mọi người cùng nghe một trích đoạn trong quyển sách Những tù nhân của địa lý. Chương 1. Nước Nga. Nga là một đất nước rộng lớn nhất, mênh mông. Diện tích của Nga là 6 triệu dặm vuông, bao phủ 11 múi giờ, là quốc gia lớn nhất thế giới. Rừng, hồ, sông ngòi, lãnh nguyên đóng băng, thảo nguyên, rừng taiga và vùng núi của nước Nga, tất thảy đều mênh mông. Kích thước này đã thấm sâu trong nhận thức tập thể của chúng ta. Dù chúng ta có ở nơi đâu, thì nước Nga vẫn luôn ở đó, có thể nằm về phía đông, phía tây, phía bắc hay phía nam, nhưng luôn luôn có gấu Nga vĩ đại. Không phải là một điều tình cờ mà gấu Nga là biểu tượng của quốc gia bao la này. Gấu luôn ở đó, đôi khi ngủ đông, đôi khi gầm gừ, oai phong nhưng hung dữ. Gấu là một từ có trong tiếng Nga, nhưng người Nga luôn ngại ngần khi gọi sinh vật này bằng tên thật. Họ sợ rằng điều đó sẽ gợi nhắc đến mặt tối của nó. Họ gọi nó là kẻ thích mật ong. Ít nhất có 120.000 kẻ thích mật ong sống tại một đất nước nằm vắt từ châu Âu sang châu Á. Phía tây của dãy núi Ural là phần nước Nga thuộc châu Âu. Phía đông dãy núi là Siberia, trải dài đến tận biển Bering và Thái Bình Dương. Thậm chí ngay trong thế kỷ 21, đi ngang qua đất nước này bằng đường sắt cũng phải mất 6 ngày. Các nhà lãnh đạo của nước Nga phải nhìn xuyên suốt những khoảng cách như vậy, những khác biệt như vậy, rồi đề ra những chính sách phù hợp. Trong mấy thế kỷ này, họ đã hướng mắt về mọi phương, nhưng chủ yếu tập trung vào phía Tây. Khi các nhà văn tìm đường đến trái tim của chú gấu này, họ thường sử dụng lời nhận xét nổi tiếng về nước Nga của Winston Churchill vào năm 1939. Đó là một câu đố được bọc trong một bức màn bí ẩn, giấu bên trong một cỗ máy mã hóa. Nhưng ít người nói trọn câu nói ấy. Nó kết thúc bằng: nhưng có thể có một chiếc chìa khóa đó chính là lợi ích quốc gia Nga. 7 năm sau, ông đã dùng chiếc chìa khóa này để mở ra đáp án của ông cho câu đố đó và khẳng định rằng: tôi bị thuyết phục rằng không có gì họ ngưỡng mộ bằng sức mạnh và không có gì họ ít tôn trọng bằng sự yếu đuối, đặc biệt là sự yếu đuối về quân sự. Có thể lúc bấy giờ, ông đang nói về giới lãnh đạo đương nhiệm của Nga, bất chấp việc được bao bọc kỹ trong tấm áo dân chủ, về bản chất vẫn là một đế chế độc tài lấy lợi ích quốc gia làm cốt lõi. Khi Vladimir Putin không nghĩ về Thiên Chúa hay những rặng núi, ông ta nghĩ về bánh pizza, cụ thể là hình dạng của một lát bánh pizza, hình nêm. Đầu nhọn của hình nêm này là Ba Lan. Nơi đây, dải đồng bằng Bắc Âu mênh mông trải từ nước Pháp đến dãy Ural, rặng núi kéo dài khoảng 1.000 dặm từ Nam chí Bắc, tạo thành một ranh giới tự nhiên giữa châu Âu và châu Á, chỉ rộng 300 dặm. Bình nguyên này chạy từ biển Baltic ở phía Bắc đến dãy núi Carpathian ở phía Nam. Đồng bằng Bắc Âu bao quanh miền Tây và miền Bắc nước Pháp, nước Bỉ, Hà Lan, miền Bắc nước Đức và hầu hết Ba Lan. Từ góc nhìn của Nga, đây là một thanh kiếm mà hai cạnh lưỡi đều sắc. Ba Lan hiện diện cho một hành lang khá hẹp mà Nga có thể đưa quân đội đi xuyên qua khi cần thiết và nhờ vậy ngăn chặn kẻ địch tiến đến Moscow. Nhưng từ đầu nhọn này, hình nêm cũng bắt đầu trải rộng ra. Khi chạm đến biên giới Nga, nó đã rộng hơn 2.000 dặm và từ đó đi đến Moscow, và xa hơn nữa, địa hình hết thảy đều bằng phẳng. Ngay cả khi có một quân đội lớn,
bạn cũng phải vô cùng vất vả để phòng tuyến bằng vũ lực dọc toàn bộ tuyến đường này. Tuy nhiên, Nga chưa bao giờ bị xâm chiếm từ hướng này, một phần là nhờ chiều sâu có tính chiến lược của nó. Một đội quân đến thời điểm tiếp cận được Moscow thường phải duy trì một đường hậu cần dài dằng dặc đến mức không kham nổi. Một sai lầm mà Napoleon đã phạm phải vào năm 1812 và Hitler lặp lại năm 1941. Tương tự tại miền Viễn Đông nước Nga, chính địa lý đã che chở cho đất nước này. Việc di chuyển một quân đội từ châu Á lên phần đất Nga thuộc châu Á là vô cùng khó khăn. Hầu như không có gì để làm mục tiêu tấn công ngoài tuyết, và bạn bất quá cũng chỉ có thể tiến đến dãy Ural. Sau đó, bạn sẽ chỉ chiếm được một phần lãnh thổ mênh mông trong những điều kiện khắc nghiệt, với đường tiếp tế hậu cần dài dằng dặc cùng nguy cơ bị phản công thường trực. Bạn có lẽ cho rằng không ai từng có ý định xâm lược nước Nga, nhưng đó không phải là suy nghĩ của người Nga, và họ có lý. Trong vòng 500 năm trở lại đây, họ đã bị xâm lược một vài lần từ phía Tây. Người Ba Lan vượt qua đồng bằng Bắc Âu năm 1605, sau đó là người Thụy Điển dưới thời của vua Charles XII vào năm 1708. Người Pháp dưới quyền Napoleon vào năm 1812. Và người Đức 2 lần trong cả 2 cuộc thế chiến năm 1914 và năm 1941. Nhìn theo một cách khác, nếu tính từ cuộc xâm lược của Napoleon năm 1812, rồi tính cả cuộc chiến tranh Crimea năm 1853 và năm 1856, và 2 cuộc thế chiến cho đến năm 1945. Như vậy, người Nga phải chiến đấu trong hoặc xung quanh đồng bằng Bắc Âu trung bình 33 năm một lần. Vào cuối Thế chiến thứ hai năm 1945, người Nga chiếm giữ một vùng lãnh thổ chiếm đoạt được từ nước Đức tại Trung và Đông Âu. Một số vùng trở thành một phần của Liên bang Xô Viết, khi nó ngày càng trở nên giống với đế chế Nga cổ. Năm 1942, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO được hình thành bởi sự kết hợp của châu Âu và các quốc gia Bắc Mỹ để phòng vệ châu Âu và Bắc Đại Tây Dương trước hiểm họa tấn công từ phía Liên bang Xô Viết. Để đáp lại, đa số các quốc gia cộng sản ở châu Âu, dưới sự lãnh đạo của Nga, thành lập khối hiệp ước Warsaw năm 1955, một hiệp định phòng thủ và tương trợ về quân sự. Hiệp ước này được xem là vững như thành đồng, nhưng sau vài năm của thập niên 1980, nó đã bị rỉ sét, và sau khi bức tường Berlin sụp đổ vào năm 1989, nó tan thành khói bụi. Tổng thống Vladimir Putin không phải người hâm mộ vì Tổng thống Liên Xô cuối cùng Mikhail Gorbachev. Ông đổ lỗi cho Gorbachev vì đã làm suy yếu an ninh Nga và đề cập đến sự tan rã của Liên bang Xô Viết trong những năm 1990 như một thảm họa địa chính trị lớn của thế kỷ. Kể từ đó, người Nga lo lắng canh chừng trong khi NATO cứ từ từ lén đến gần, kết nạp thêm các thành viên mà Nga tuyên bố là các nước này đã từng hứa sẽ không tham gia, ví dụ như Cộng hòa Séc, Hungary và Ba Lan vào năm 1999, các nước Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania và Slovakia vào năm 2004 và Albania vào năm 2009. NATO nói rằng chẳng có một cam kết nào như vậy từng được đưa ra. Nga, như mọi cường quốc khác, đang nghĩ cho 100 năm tới và hiểu rằng trong khoảng thời gian đó, mọi thứ đều có thể xảy ra. Một thế kỷ trước, ai có thể đoán được là các lực lượng quân đội Hoa Kỳ sẽ đóng quân tại Ba Lan và các quốc gia vùng Baltic, cách Moscow chỉ vài trăm dặm. Đến năm 2004, mới 15 năm kể từ năm 1989, tất cả các thành viên cũ của khối hiệp ước Warsaw trước đây, trừ Nga, đều tham gia NATO hoặc Liên minh châu Âu. Tâm trí của chính quyền Moscow nhờ đó mà đã được tập trung và nhờ cả lịch sử của nước Nga nữa. Nước Nga là một khái niệm khởi đầu từ thế kỷ thứ 9 và là một liên bang lỏng lẻo của các bộ lạc Đông Slavy, được gọi là Rus Kiev, gốc gác tại Kiev và các thành thị khác dọc theo sông Danube, ngày nay thuộc Ukraine.
Người Mông Cổ trong khi mở rộng đế quốc của họ đã liên tục tấn công vùng đất này từ phía nam và phía đông, sau cùng tràn vào vùng đất này vào thế kỷ thứ 13. Khi đó, nước Nga non trẻ được dời về hướng đông bắc, trong và xung quanh thành phố Moscow. Nước Nga sơ khai này được gọi là Đại Công quốc Muscovy, không thể phòng thủ được, không có núi, không có sa mạc, chỉ có vài con sông. Bốn bề đều là bình nguyên, và bên kia thảo nguyên ở phía nam và phía đông là người Mông Cổ. Kẻ xâm lược có thể tiến vào bất kỳ nơi nào họ chọn, và hầu như không có vị trí phòng thủ tự nhiên nào để đồn trú. Ivan Bạo Chúa, vị sa hoàng đầu tiên xuất hiện. Ông ta đã thực hiện khái niệm tấn công để phòng thủ, có nghĩa là bắt đầu sự bành trướng bằng cách củng cố ngay từ cứ địa của mình và hướng ra bên ngoài. Cách này sẽ dẫn đến sự vĩ đại. Đây là một con người đã chủ trương lý thuyết cho rằng cá nhân có thể thay đổi lịch sử. Nếu không có nhân vật kết hợp cả tính cách tàn nhẫn quyết liệt và có tầm nhìn này, lịch sử Nga đã rất khác với ngày nay. Nước Nga non trẻ bắt đầu bành trướng từ từ dưới thời ông nội của Ivan, tức Ivan Đại Đế. Nhưng sự bành trướng này đã tăng tốc sau khi Ivan trẻ lên nắm quyền vào năm 1533. Nga xâm lấn về phía đông đến dãy Ural, về phía nam đến biển Caspy và phía bắc tiến đến vành đai Bắc Cực. Nga tiếp cận được biển Caspy, sau đó là biển Đen. Do đó, Nga tận dụng lợi thế của dãy Kafka làm thành rào cản tự nhiên giữa Nga và Mông Cổ. Một căn cứ quân sự được xây dựng ở Chechnya nhằm ngăn chặn bất cứ kẻ nào lăm le tấn công, dù là những đoàn kỵ binh thiện nghệ của Mông Cổ, của đế chế Ottoman hay của người Ba Tư. Tuy có vài thất bại, nhưng trong thế kỷ tiếp theo, Nga đã vượt qua dãy Ural và tiến dần vào Siberia, cuối cùng sát nhập toàn bộ dải đất đến bờ Thái Bình Dương xa tiếp về phía đông. Giờ đây, người Nga đã có một vùng đệm không hoàn chỉnh và một vùng nội địa có chiều sâu chiến lược, một nơi nào đó có thể rút về trong trường hợp bị xâm lấn. Sẽ không có ai tấn công họ bằng vũ lực từ Bắc băng dương, cũng không có ai cố vượt qua dãy Ural để đến vùng đất của họ. Dải đất của họ đang trở thành nước Nga như chúng ta biết hiện nay, và để đến được nơi đó từ phía nam hay phía đông nam, bạn phải có một đội quân khổng lồ, một đường tiếp vận hậu cần rất dài và phải chiến đấu để vượt qua nhiều cứ điểm phòng ngự. Vào thế kỷ 18, dưới thời Peter Đại Đế, người đã sáng lập đế chế Nga vào năm 1721, và sau đó là nữ hoàng Catherine Đại Đế, nước Nga nhìn về hướng Tây, mở rộng đế chế thành một trong những thế lực lớn của châu Âu, được thôi thúc chủ yếu bởi thương mại và chủ nghĩa dân tộc. Một nước Nga an toàn hơn và hùng mạnh hơn giờ đây có đủ sức chiếm cứ Ukraine và phương Tây đến dãy Carpathian. Nga đã chiếm hầu hết những gì mà ngày nay chúng ta gọi là các quốc gia vùng Baltic như Litva, Latvia, Estonia. Do đó, Nga được che chở bởi bất kỳ cuộc đột nhập nào qua đường bộ hoặc từ phía biển Baltic. Giờ đây, Nga đã có một vành đai khổng lồ quay quanh Moscow, trung tâm của đất nước, bắt đầu từ Bắc Cực. Vành đai này đi xuống vùng Baltic qua Ukraine, rồi đến dãy Carpathia, Biển Đen, Kafka và Caspia, quay trở lại dãy Ural chạy dài đến vành đai Bắc Cực. Trong thế kỷ 20, nước Nga Cộng sản đã thành lập Liên bang Xô Viết. Đằng sau lời hùng biện, người lao động toàn thế giới liên hiệp lại, Liên Xô rõ ràng chỉ đơn giản là một đế quốc Nga mà thôi. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, Nga trải dài từ Thái Bình Dương đến Berlin, từ Bắc Cực đến biên giới Afghanistan, một siêu cường kinh tế, chính trị và quân sự, chỉ có Hoa Kỳ mới là đối thủ. Nga là đất nước lớn nhất thế giới, kích cỡ gấp đôi Hoa Kỳ hoặc Trung Quốc, gấp 5 lần Ấn Độ, gấp 25 lần Vương quốc Anh. Tuy nhiên, Nga có dân số tương đối nhỏ, chỉ khoảng 144 triệu người, ít hơn cả Nigeria hoặc Pakistan. Một canh tác nông nghiệp ngắn và phải chật vật lắm, Nga mới phân phối tương đối thỏa đáng hoa màu thu hoạch cho vùng đất trải dài 11 múi giờ mà Moscow cai quản. Nước Nga cho tới chân dãy Ural
là một cường quốc châu Âu trong chừng mực nó tiếp giáp với đại lục châu Âu. Nhưng nó không phải là một cường quốc châu Á, mặc dù có chung đường biên giới với Kazakhstan, Mông Cổ, Trung Quốc và Bắc Triều Tiên, và có chung hải giới với một số nước bao gồm Nhật Bản và Hoa Kỳ. Cựu ứng cử viên phó tổng thống Hoa Kỳ Sarah Palin từng bị chế giễu khi báo chí đưa tin bà nói rằng bạn thật sự có thể nhìn thấy nước Nga từ vùng đất này ở Alaska. Một câu nói bị bóp méo bởi cách đưa tin của truyền thông thành bạn có thể nhìn thấy nước Nga từ cửa nhà tôi. Điều bà thật sự nói chính là bạn có thể thấy nước Nga từ dải đất này của Alaska, từ một hòn đảo tại Alaska. Bà đã nói đúng, một hòn đảo Nga trong eo biển Bering, cách một hòn đảo của Hoa Kỳ, chỉ có 2,5 dặm và có thể quan sát bằng mắt thường. Bạn thực sự có thể nhìn thấy nước Nga từ Hoa Kỳ. Video giới thiệu về quyển sách Những tù nhân của địa lý của tác giả Tim Marshall đến đây là kết thúc. Nếu thấy nội dung này hữu ích, các bạn hãy theo dõi kênh và thích video này giúp mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong một video khác.